Cô cứ cố gắng ở đây làm việc tốt, quen công việc tôi sẽ tăng lương cho cô. Vâng, cảm ơn anh. Cũng giống như mấy cô chú trước ấy, lúc đầu họ chưa quen việc tôi cũng giảm tiền lương giống như cô hiện tại thôi. Nhưng mà về sau họ quen việc tôi cũng tăng lương cho họ đấy. Khi muộn giờ làm. Anh ơi, có giờ đi làm không? Giờ đi làm. Muộn giờ mất rồi, đi làm không? Trời sáng rồi à? Sáng rồi đấy, muộn giờ rồi đấy. Nhưng mà hết củi rồi, chắc là tính là anh về Tâm đi lấy củi sao? Hay là một mình anh đi làm được không? Thế cũng được. Thế là anh đi chỉ em đi làm em muộn đâu. Có cái gì ăn không? Cái sạch không? Thế này thì ăn cái gì nữa? Mỗi tí này. Một tí này cố cà rốt ăn. Ăn ngon có sức đi làm. Cứng. Sao anh Huy lạ thế nhỉ? Bây giờ nghĩ lại mới thế. Sao anh ấy lại đưa cả cái Tâm xuống đây ở với mình? Trước cái Tâm nó ghét mình, xong là nó hãm hại mình nhiều lắm, mà sao nó lại theo anh Huy về đây được? Hay nó lại muốn giở trò gì với mình? Bây giờ mình phải đề phòng nó mới được. Mình sẽ giả vờ tốt với nó để xem nó muốn giở trò gì. Lần này mình sẽ không để nó lừa mình nữa, không để nó hại mình nữa đâu. Đề phòng trước vẫn tốt hơn. Bây giờ cả anh em còn đi làm. Muộn giờ lắm một chuyện. Mình nào đi làm cái chuyện tính sau. Vậy anh Tâm ơi, Nhung đi làm rồi đấy. Vậy thì đi lấy củi. Lúc mấy giờ rồi? Quá, phải đi làm. Muộn giờ mất rồi. Ngon. Em đi làm à? Vâng, em đi làm. Đi làm mà cẩn thận nhá. Rồi anh ở nhà lát đâu. Hộ em chăn con gà, mấy con gà con vịt con lợn nữa. Tí nữa anh chặn cho anh đi lấy củi. Vâng. Anh là chị đi làm rồi. Anh cho quần áo không ạ? Này, khoác cái áo này để Đi đâu đây lấy này? củi nhá. Lấy củi á? Hết củi luôn rồi. Đi.
cửa chưa? Em ơi. Ông ơi, thầy chó đi á, nó ăn không có con đấy. Ủa, hôm nay không có ai làm ở đây à? Nay thì anh em có việc rồi, chiều nay thì Thế chú hôm nay còn việc gì không cháu? Hôm nay chiều nay còn tôi nghĩ cái chân Ê, thế cho cháu chuyển làm gì xây ở đây? đấy bạn sẽ làm được. Cho nhiều tay rồi Nó cửa chứ. Đấy. tay xong vì sao ấy vì quá trời ấy Có giờ cho nó khóa không đường vào Chào chú. Hôm nay mọi người nghỉ hết rồi chú. hôm nay anh em là chiều này nghỉ. Đây, tiến độ xây thế nào rồi chú? Thì lúc nhìn chung là do thời tiết nó mưa nên là nhiều lúc nó dập. Cái này chắc chú phải đẩy nhanh tiến độ của anh em đi làm giúp cháu để nhanh thôi. Và cái này nhưng mà thì theo đây kế hoạch về thời gian xây dựng sẽ hoàn thành theo kế hoạch đề ra. Lượng cây của mình nhập vào có đủ để xây không chú? Lúc trước rồi cháu tính là hơn 2 vạn. Đây, em nhặt mấy cái cành bé này đi. Anh lên đây chặt cái cây này. Cái này thành phúc ra nhá. Anh giúp nhá. Đây nhá. Số lượng gạch với lại sắt thép theo bản thiết kế có thiếu không chú? Theo như ban đầu thì theo Đó là số gạch hay kiểu sắt bản cáo nhé.
hôm nay một mình cô đi làm thôi à? Hôm nay một mình em đi làm. Thế còn cái người đi cùng cô đâu rồi? Anh ấy hôm nay bận việc nên không đi được. Thế một mình làm đây vất vả lắm đấy. Cũng không vất vả, mấy chú giúp. Cô làm việc ở đây có thấy vất vả lắm không? Cũng không vất vả lắm đâu anh ạ. Có mấy chú hay giúp đỡ nên là làm cũng thấy bình thường. Nếu mà đôi khi công việc thấy vất vả quá thì bảo tôi nhé, để tôi chuyển công việc nào nhẹ nhẹ cho cô. Vâng, Cô là con gái nữa, làm việc mà toàn bê đá bê gạch như thế này là cũng vất lắm đấy. vâng, Vào ngành nghề xây dựng này vất vả lắm đấy. vâng. Thế nhưng mà sao cô không chọn cái ngành nghề khác để dễ làm hơn đi? Tại vì tôi không có bằng cấp gì cả nên là xin mấy chỗ khác sẽ không, mọi người không nhận. Nhưng mà may quá là xin ở đây mấy chú mấy anh lại nhận và làm, mừng lắm. Rồi như thế này cố gắng đi làm đều đều để có công nhá. Vâng, Cô cứ cố gắng làm tốt công việc ở đây nhá. vâng, Làm quen một thời gian tôi sẽ trả tiền lương cho cô cao hơn. vâng, cảm ơn anh. Cũng giống như mấy cô chú trước này vừa mới vào làm thì tôi cũng trả tiền cho họ ít thôi mà. Vì sao họ quen công việc tôi cũng trả cao hơn trước lúc họ mới bắt đầu vào làm. Vâng, tôi sẽ cố gắng ạ. Nếu mà cô làm đây lâu và quen rồi, nếu mà lên thợ nữa tôi lại trả cao hơn. Vâng, Thế cố gắng nhé. vâng, tôi sẽ cố gắng ạ. Cô ơi, bên này hết bữa rồi, cô xách bữa sang bên này cho chú xây đi. Vâng. Tôi Đem lối này xuống đi. Đây đất, lấy mấy cây bẹp bẹp. Mấy cái kia em bê lúc sang đây đi. Chú để chú tiện xây hơn. Mày qua số liệu ban đầu tính cho vừa đủ. Chuyển án này có mỗi chú với cô làm và mình mua chai nước cho cô chú nhỉ?
tí đã. Cháu thì đang ngồi nước ở bàn tí công việc. Hết chưa? Nó sắp đủ rồi anh ơi. Đây, em xếp đây. Đây. Xếp vào đây xem đủ không? Nó là chắc đủ đấy. Tìm cái ngồi nữa. Cái này chắc chịu đấy. Đây chắc ngồi được. Chú Lâm ơi, ra đây ngồi uống nước. Sao anh kia vừa tốt với mình? Mình mới làm có mấy hôm mà anh ấy giúp đỡ mình nhiều quá. Vâng ơi, ngồi nghỉ ngay uống nước đã. Có chiếc xe bàn được uống. Ôi, nghỉ đây rồi lúc làm. Đây vừa uống nước đã. May quá chú nhỉ, hôm rồi trên bản thiết kế là một vạt gạch mà may quá vừa đủ chú nhỉ. Chú nữa. Ông ơi, ông uống nước không? Uống đi, cháu uống đi. Ông uống nước cùng với cháu cho vui. Ừ. Đâu, đi, Cháu uống ơi, ông đi. uống nước. Đi đứng cho nó. Ông ra đây ngồi cho mát này. Ừ. Ông sang đây ngồi nhé. Ngồi đây cháu khuyên bàn với chú Long. Ừ, cái cổng chào trên kia là nhờ người ta hàn là sắp xong chưa nhỉ chú nhỉ? Ở trên kia thì ngày một ngày hai đặt xong. Thế là mình cái tình yêu của cháu là 4 tấn sắt đấy là đã chuyển về đấy hết rồi nhỉ? Nói chung là vật liệu đến giờ phun này trở về đầy đủ hết. Nếu mà đến ngày mà gần đến ngày ấy, mà chưa xong chú gọi điện cho họ giục họ làm với nhá. Rồi cái đấy nhất trí đẩy nhanh tiến độ. Mấy hôm nữa họ đi làm đầy đủ, cố gắng bảo ban một người làm để cho chú cho cháu nhé. Thành theo kế hoạch của nhà. Đây, Ở đây uống nước cùng mọi người này. Ở đây lúc rồi làm. Đi, đây ngồi này. Đây, ngồi cùng chú. Đấy ngồi đấy, tôi rót nước cho cô uống nhé.
Chưa. Đi. Bắt được không? Cái này taxi đọc được. Vâng. Anh ở đây đi. Ôi. Để tôi giúp cô. Cô có sao không? À, về đây cũng được. À, để tôi nhắc lên cho cô nhé. Rồi thế ra kêu ngồi. Cũng tắt chưa nào? Để tôi đỡ xem nào. Ok, chắc không đi lại được rồi. Ui, anh đừng động vào tao. Thế liệu cô có đi lại được nữa không? Đau lắm. Nào. Thế còn tay cô? Tay tôi cũng đau. Ui, anh đừng động vào chân tôi đau lắm. Đó thì tôi xem tay cô. Ao. Tay đau đâu ấy? Đây à? Đau. À, để tôi cởi cái này ra xem thế nào nhá. Ôi thôi anh đừng cởi, đau lắm, anh đừng đụng vào nữa. Đó để tôi mở ra xem. Đó để tôi cởi ra xem vết thương như thế nào nhá. Anh đừng cởi, đau lắm rồi, tôi không đụng tay, đau lắm. Đụng một cái là đau rồi. Thế là để tôi đưa cô về nhà tôi băng bó vết thương nhá. Thế cô ngồi ở đây chờ tôi để tôi đi lấy xe. Để tôi dìu cô lên xe nhá. Tôi dìu cô lên xe nhá. Đau. Thế cô chúng ta đây dưới nhá, để tôi đỡ chân cô lên nhá. Cố gắng chịu một tí nhá. Cố gắng chịu đau tí. Để tôi bế cô ngồi thẳng thẳng tí nhá. Cố gắng dưới nhá. Đặt tay đi qua đây này. Đau. Để tôi đây nhá. Để tôi cất dép cho cô. Không tí dây. Long làm ở đây một mình nhá. Cháu đưa cô gái này về băng bó vết thương á. Đặt bàn tay đây. Giữ chắc nhá. Tôi đi rồi.
Xong rồi, sẽ ăn một cám hết đấy, đặt lên nấu lên. Tôi đi đỡ cô trước đấy. Tôi đỡ cho cô. Nào cô vào, tôi đưa cô vào trong này nhé. Bây giờ cô cái gì đây nhé. Cô ngồi xuống đây nhé. Ngồi đây cho tôi đi lấy nước rửa chân tay cho cô đấy nhé. Vâng, cảm ơn anh. Muộn đến này rồi mà giờ anh Huy Tâm không thấy mình về nhà chắc lại lo lắng cho mình. Không biết có anh ấy không nghĩ là mình bỏ nhà ra đi không? Cô thấy thế nào rồi? Đỡ. Để tôi thì tôi làm cho cô nhé. Tôi làm mạnh cho cô. Cảm ơn anh. Đâu, tay cho cô nhé. Tôi kể cho cô đi nhé. Cô dáng chị cao tí nhé, để tôi gắn kè lên nhé. Tôi sẽ lên nhé. Cô nhé. Cảm ơn anh. Anh chăm sóc cho cô nhiều quá không biết làm thế nào để cảm ơn anh hết được. Ok, không có gì đâu, chuyện bình thường mà. Hay để tôi cởi áo cho cô để tôi mang đi giặt giúp cô nhé. Không, tôi thực sự anh. Thế tôi cất ngay đây. Cô có cởi được không? Hay để tôi giúp cô? Anh giúp tôi cởi. Thế để tôi giúp nhé. Được cô nhé. Cô làm gì? Để tay đi nhà đây. Giờ tôi đưa cô vào trong kia nằm nghỉ. Tôi đi lấy chỗ côn cho cô nhé. Vâng, cảm ơn anh. Thì tôi dìu cô dậy. Tay còn bên đây. Cố gắng chị đau tí nhé.
Cô đưa tay chống đây này. Chịu khó đau tí nhá. Cô nằm xuống đây. Cô dáng nằm đây chờ tôi nhé, tôi đi hái tí thuốc đây. Không nấu xong cám à? Vâng, em nấu xong rồi. À anh ơi, tối rồi chưa thấy chị Nhung về nhỉ? Hôm như này là về đấy, hôm nay chưa thấy về. Mà sao hôm nay chị đi làm về muộn thế? Chắc cố làm muộn, là công trường người ta cố sao nên là chắc Nhung về muộn. Tối lắm rồi đấy. Chắc là lúc nữa về đến nhà. Sao hôm nay chị Nhung đi làm về muộn thế nhỉ? Hôm nọ vậy anh Huy đi làm về rót sớm mà có muộn thế này đâu. Thế là chị ấy có việc gì rồi? Là xảy ra chuyện gì với chị ấy rồi? Mai giờ này sẽ thấy Nhung về nhỉ? Hôm đi làm giờ này về lâu rồi. Hôm nay có chuyện gì? Đi vào nhà ngồi chờ một lúc. Thấy ít thuốc này thì mang về giá cho cô ấy mới được. Chắc tầm này chắc được đấy. Kết hợp cả cây thuốc này mới được.
quên mất, mình phải đi tìm cái khăn đã. Ôi, trong người thế nào rồi? Đỡ hôm nay mà tay vẫn đau. Thế cô cứ nghỉ ngơi ở đây nhá. Đây bố mẹ tôi đi công tác mấy hôm nữa mới về cơ. Cô cứ nghỉ ngơi ở đây thoải mái. Vâng, cảm ơn anh. Giờ này chắc thuốc chưa được đâu nhỉ. Và mình đi nấu bát cháo cho cô ấy mới được. Mình đi làm có mấy hôm mà sao anh ấy quan tâm đến mình thế. Anh ấy còn nấu cháo lấy thuốc đắp cho mình. Anh ấy tốt thật đấy. Mong anh ấy luôn gặp được nhiều may mắn, luôn gặp được nhiều người tốt để giúp đỡ anh ấy. Lâu thế nhỉ? Cô ơi, tôi mang thuốc đến đây rồi, để tôi đắp thuốc cho cô nhé. Vâng, cảm ơn anh. Tôi vén chân cô lên nhé. Vâng. Chịu khó dao tí. Anh có thuốc gì cho tôi vậy? Thuốc này giảm đau. Tôi cảm ơn anh nhiều nhé. Mới quen anh thì có mấy ngày mà anh giúp đỡ tôi nhiều quá. Chỗ này bị tím nhiều phết nhỉ. Ráng chịu đau nhé, để tôi đắp thuốc vào cho cô nhé.
Mình quên mất, mình lấy băng gạc mới được. Đây nhỉ? À, đây rồi. Đấy, cái quần dở trước cũng được. Dáng chịu đau nhá, tôi nhấc chân cô lên nhá. Để tôi xem tay cô nhé. Cái này cũng tím thế. Để tôi nhấc tay cô lấy nhá. Như này. Chị đau một tí. Cô giữ tay đây nhá. Tôi xé cái này nhá. Tôi nhấc tay cô lên nhá. Vì như thế này chắc cô phải nghỉ mấy hôm ấy. Đừng đi làm vội nhá. Lần đầu này tôi không đi được. Tôi sẽ nghỉ mấy hôm nhé. Được rồi, cô cứ nghỉ ngơi ở nhà tôi đi. Cô cứ ở đây nghỉ ngơi cho khỏe đi, khi nào khỏe lại rồi đi làm tiếp nhé. Tôi cảm ơn anh. Rồi, thế cô nghỉ đây nhá, tôi dọn cái này đi đã. Cô cứ nghỉ ở đây nhá, tôi đi lấy cháo cho cô ăn nhé. Đây nào, sắp sôi chưa? Đây, tôi vào trong tí. Sôi ra đi. Ôi, sao trời tối thế nãy mà chị chưa về nữa. Rồi, thật chị quá rồi. Ôi, nước sôi rồi. Đưa ra. Rồi, chắc được đấy. Tôi đỡ cô ngồi dậy ăn cháo nhá. Tôi đỡ cô. Đâu. Chắc tôi không ngồi dậy được nữa. Thế để tôi bón cho cô nhé. Thế có phiền anh lắm không? Không, cái này bình thường mà.
Cố gắng ăn nhiều cho khỏe nhé. Vâng. Tôi biết rồi. Cô đã no chưa? Nếu mà chưa no thì tôi lấy cho cô ăn này nhé. Tôi no rồi, cảm ơn anh, không cần lấy nữa đâu. Thế cô nghỉ ngơi đi. Có việc gì cứ gọi tôi nhé. Tôi ở ngay ngoài này thôi. Thế cô nghỉ ngơi nhé. Vâng. Mình đắp thuốc cho cô ấy và bón cháo cho cô ấy rồi. Như thế này yên tâm rồi. Thôi để cô ấy nghỉ ngơi. Mình xem anh em làm việc thế nào đấy. Anh ơi, ơi sao tiệc tối này chị Nhung chưa thấy về để lo cho chị quá. anh cũng không biết được. Giờ làm nào Chắc là Nhung có chuyện gì. thật sự ấy lại bỏ đi. Không, chắc cô ấy cũng bỏ đi đâu. Chắc là có chuyện gì với cô ấy sao ấy. Giờ làm thế nào được nhỉ? Buổi trời tối này không biết chỗ nào mà tìm nhỉ. Thôi để sáng mai xem như nào. Là sáng mai vợ chồng đi tìm xem chị Nhung ở đâu này. Hay là có khi tí nữa cô ấy về thì sao? Thế đợi xem. Nếu mà không về thì sáng mai anh đi tìm. Thế được. Sắp chớp rồi. Tí nữa nhưng mà về kiểu gì chắc chả gặp mưa. Đúng là tí nữa nhưng mà không về sáng mai anh đi tìm. Cần em cũng đi theo tìm kiếm như thế nào. Mới rồi.